Này phải nhám tí đây anh ạ. Thời tiết đẹp, xanh mướt một màu luôn. Đây nhìn lại cái cây long mình cắt từ hôm Tết đi. Này tốt phết rồi đấy. À, còn cái cành kia giờ chỉ lại. Thank you.
đây cái cành này, cái cành này nó vạch ra quá này. Đấy, nó vạch như thế này mà không xử lý luôn thì để sau này nó to ra chị. Này phải nhám tí đây anh ạ. Đây này anh em này, đây là đất để sơ dừa này, có cái rễ này, đấy, là tôi ra nhặt đây, cũng dừa thôi. Em có về Bạch Thuận với anh không? Đất mẹ quê anh phù sa màu mỡ, con sông Hồng bên bồi bên lờ ôm trọn quê mình như dải lụa uốn quanh. Quê hương anh cây lá bốn mùa xanh, hoa đẹp như tranh bên đường chào khách quý, lăng cây cành cổ kỳ văn mỹ, chuông nhà thờ chùa cổ kính trầm tư.